Xin chào các bạn đã đến với review phim hay. Hôm nay mình sẽ review phim Mr Bean đại chiến ong bắp cày. Lần này anh Ngáo đang enjoy hủ sữa chua Hy Lạp, thì có một chị ong nấu nâu chui vào ống quần. Lúc này cảnh sát ghé nhà cảnh báo gần đây có ăn trộm, nhưng mà sao thái độ của Mr Bean nó lạ lắm à nha. Người ta nói chuyện nghiêm túc với Bean, nhưng Bean cứ lắc lư uốn éo đủ kiểu, cứ như mới mua chiếc quần chip rung lắc cực mạnh vậy. Anh cảnh sát trố mắt nhìn không hiểu gì, còn anh Ngáo cứ như vừa mới gặp tình yêu, trên bảo mà dưới không nghe các kiểu. Mà thôi không sao, miễn mình không ngại thì người ngại sẽ là người khác. Từ kinh nghiệm phân tích học của tôi từ Conan, ông chú phải đen hết phần thiên hạ rồi thì phải. Xin chào 500 anh em, anh Ngáo Mr Bean đã trở lại và ăn hại hơn xưa rồi đây. Để xả xui chú Bean nhà ta nhảy qua phim mới cho đời nó tươi đẹp. Nhưng nghe mùi là không ổn rồi đấy, tại sao Bean lại nhọ như này? Mời các bạn cùng review phim hay xem hết bộ phim này nhé. Tất cả mọi thứ đều là vì con ong mất nết này. Hôm ấy là một ngày không nắng cũng chẳng mưa, Mr Bean xuống phố làm quản gia part time, cho hai vợ chồng chuẩn bị đi du lịch. Bean có màn giới thiệu khá cồng kềnh mà chị vợ chả thèm nghe, vì đang bận, thế là Bean tự nhiên như người Hà Tiên xách đồ đi vào trong, cả con ong mất nết cũng bay vào theo. Gấp lắm rồi nên chị vợ giải thích sơ sơ cho Bean nghe. Nói chung là nhà sang xịn mịn, toàn đồ hiện đại với hại điện không à. Chị đã cẩn thận chuẩn bị cuốn sổ ghi lại tất tần tật từ cách mở cửa bật bếp, vân vân và mây mây. Lần này chị đi sẽ để lại hoàng thượng biến thái ở nhà. Mới gặp làm như thân lắm, cứ vẫy đuôi cắn cái xúc xích của Mr Bean. Mr Bean nghĩ nếu chủ nó mà cũng giống như vậy thì hay biết mấy. Nhà có xương chục cái điều khiển thôi, kể ra cũng nhàn, cứ bấm nút là ăn ngay. Đặc biệt hoàng thượng bị kén ăn, chỉ ăn đồ cho cờ hó, ăn cái gì khác là Tào Tháo ghé chơi, ỉa bậy khắp nhà. Anh chồng dẫn Bean xuống thăm con xe cổ bạc tỷ của mình, cũng không đắt lắm, có 2 triệu bản chứ nhiêu đâu à. Vậy nên ở nhà Bean phải trông cho cẩn thận. Bean định ghi lại mật khẩu vào, nhưng chị vợ nói trong sổ hướng dẫn có nên anh Ngáo lại thôi. Cuối cùng là cấm chó vào phòng đọc sách, vì trong đó có bản thảo màu đáng giá bằng 2 quả thận. Trước khi đi chị vợ hỏi Bean có bao nhiêu năm kinh nghiệm ở trong ngành. Bean thật lòng thật dạ đáp con số của tận cùng đau khổ. Đây là lần đầu tiên, để lấy le với chị chủ tốt bụng, Bean nhanh chân giúp chị vợ lấy bộ áo khoác, lỡ ngớ làm bóng rơi khắp nơi. Nhìn tay quản gia vẫy chào, cái mặt khó đặt niềm tin, khiến Nina có đôi chút bâng khuâng. Mr Bean đóng cửa vào phòng khách nghỉ ngơi. Anh không biết rằng nó đã bị kẹt bởi quả bóng nhỏ. Ông bắt đầu mân mê sờ mó xém tí còn làm hỏng bức tượng triệu đô. Cũng vì khe hở mà chị ong nấu nâu đặt đôi chân xinh đẹp lên chiếc bánh của Bean. Mr Bean vừa điện thoại khoe con gái đã tìm được việc, vừa vung tay đuổi con vật phiền nhiễu. Cú va chạm đầu tiên khiến bức tượng rơi với vận tốc 0.2 m trên giây. Bằng trí thông minh của mình, Bean nhớ ngay tới keo dính 502, chạy ngay vào bếp mà quên cách mở tủ. Đừng lo, đã có sách hướng dẫn. Mr Bean bắt đầu vẫy tay loạn xạ, cửa thì chưa mở được đã đành. Đằng này còn bị hàng xóm nhìn cứ như là thằng ngáo đá. Thôi cũng vẫy tay chào làm hoa hậu thân thiện đỡ quê vậy. Không có tác dụng, anh đành vào phòng anh cẩu, tìm được lọ keo Mr Bean đem ra dán dính lại. Nó nặng quá nên cứ bị nghiêng ngã. Với IQ vô cực, Bean bật máy sấy cho mau khô, thì gió mạnh quá bay luôn cái đầu tượng xuống sàn. Anh cẩu chạy ngang ngậm mang đi. Mr Bean quyết định giằng co với chó. May thay cuối cùng mọi chuyện cũng êm đẹp. Anh ngồi lên kệ bếp thư giãn, cứ sờ tay ra sau đầu là ngăn tủ mở ra. Như này chả ý muốn Bean ăn rồi còn gì. Trông cũng ngon nên Mr Bean bật bếp làm bữa trưa, tiện tay đặt cuốn sổ lên bếp bên kia. Đã thế lại còn bật nhầm bếp mới hay. Chị ong nấu nâu thấy thế bay lại gần kiếm chát, thấy nó bò sát bàn. Mr Bean nhanh tay úp cái cốc nhựa xuống, nhưng quay đi quay lại chẳng thấy con ong đâu. Anh ngó nghiêng vài cái rồi đóng chặt cửa. Ai ngờ nó đã trốn vào một góc nào đó. Bean quay lại chỗ bếp, mãi chưa thấy nó sôi nên anh Ngáo bật mắt cần gạt. Ai có ngờ ong chuyển sang chế độ trêu chó. Cả hai đuổi nhau vào phòng trưng bày, cửa bị khóa khiến Mr Bean hoảng hốt nhìn. Anh tìm quyển sách hướng dẫn thì thấy nó đã bốc cháy ngùn ngụt trên bếp. Dập được lửa thì cũng là lúc còn cái nịt. Anh cẩu vẫn còn bận quẩy banh nốc ở trong phòng sách. Mr Bean quay ra vận dụng trí nhớ, nhập đi nhập lại vẫn sai, trong khi con chó quẩy tung hết cả căn phòng. Chị ong nấu nâu còn trêu người Mr Bean, lêu đố anh bắt được em, nhìn mà có tức không cơ chứ. Quá 3 lần cửa tự động khóa, anh hốt hoảng cầm búa phá cửa kính. Thế nhưng ngay lần đầu tiên chiếc búa đã văng lại phía sau, phá tan bức tranh treo tường. Bên trong anh cẩu bắt đầu mom mem chơi với quyển sách đáng giá 2 quả thận. Nhìn nó cào cấu mà Bean cảm thấy thốn thốn rồi, nhớ lại chế độ ghi đè giọng nói. Mr Bean liền giả giọng nói của nữ chủ nhà. Quả nhiên sau vài lần thử khóa đã mở. Tới lúc mở cửa xong thì đi tông cuốn sách rồi ông giáo ạ. Anh ấy không lo dọn dẹp hiện trường mà sống chết tìm con ong, tay thủ thế mắt đảo liên tục, nhưng mãi vẫn chẳng thấy nó đâu. Lúc này Mr Bean mới xử lý bức tranh rách, mấy triệu bảng làm đến mấy đời mới trả xong đây. Bằng cách cắt mảnh vải dưới ghế sofa, tạo màu bằng tương ớt và dùng băng dính dán đè lên. Đến lúc tối mịt căn phòng cũng gọn gàng, dù thiếu đi vài thứ quan trọng. Lắp liếm xong mọi vết tích, Mr Bean mới vào phòng ngủ. Con gái gọi đến hỏi chuyến du lịch vào ngày mai.
Anh ấp úng nói mình mới xin được việc nên sẽ rời sang tuần tới. Nghe vậy chị vợ ly thân liền chạy ra chất vấn. Anh muốn tôi đổi mọi kế hoạch chỉ vì anh sao? Bin ngáo chẳng biết nói gì. Anh giữ nguyên khuôn mặt, bố mày là tượng không trả lời được. Thế nhưng cái trò mất tín hiệu ấy nóc nhà quen lắm rồi. Bởi vì trước mặt con mà nén cơn giận, vừa nằm đặt lưng xuống. Bin ngáo lại thấy bóng con ong bên kia cánh cửa, anh lao ra giật mạnh tay cầm, khiến hệ thống báo động kích hoạt, thế là anh phải thức nguyên đêm tìm cách tắt còi. Bao nhiêu rắc rối là vậy, nhưng con ong chưa chịu buông tha người đàn ông tội nghiệp. Một ngày mới đã lên, việc đầu tiên là cho anh cẩu ăn sáng, rồi Bin lấy một hũ sữa chua Hy Lạp enjoy bữa sáng của mình. Cuộc đời chị ong nấu nâu vẫn còn muốn chơi đùa, nên nó đã chui vào ống quần anh ngáo, mở cửa tiếp viên cảnh sát mà anh nhún nhảy liên hồi. Không sao có thể đứng im, hết vỗ đùi phành phạch rồi tới uốn dẻo lắc mông. Chú cảnh sát trố mắt ra nhìn, còn Bin thì cứ trên bảo dưới không nghe. Anh cảnh sát vẫn còn chưa hiểu chuyện gì xảy ra. Gì đây, thái độ này là nhìn thấy tình yêu của đời mình hay sao? Mau mau tiễn khách, Bin ngáo vào nhà thận trọng tuột quần. Chuyến này anh quyết định tống cổ con côn trùng chết tiệt ra khỏi nhà. Nhưng vừa mở cánh cửa, thì con ong đã bay tung tăng trước mặt. Kiểm tra lại thì anh ấy phát hiện chưa kéo khóa quần. Còn thở còn gở, một ý tưởng nảy ra trong đầu. Anh chết bơ đậu phộng vào miếng bánh, Bin ngáo dùng lò nướng làm bẫy. Anh chàng hàng xóm nhìn Bin ngáo bằng ánh mắt tò mò. Bin lập tức làm bộ dạng đang lau sàn chứ làm gì mà căng. Quả nhiên chị ong rơi vào bẫy. Nhưng chú chó cũng đang liếm láp đồ ăn, điện thoại reo lên. Nina phê thăm tới, cô ấy hỏi tình hình và muốn gặp cún yêu. Lúc này Bin ngáo mới phát hiện ra con chó có dấu hiệu đau bụng. Anh làm quả mạng lác rồi nhanh chóng tắt máy, gấp rút bế nó vào phòng đóng cửa. Giờ thì quay lại với con ong chết tiệt. Bin ngáo vừa định ấn nút nấu nhưng lại không đành lòng. Thế là anh bê cả cái lò hư hỏng ra ngoài, với mục đích thả nó về với tự nhiên. Nhưng chị ong bảo đéo nhé, nó chuyển hướng một mạch bay lại căn nhà. Bin ngáo tuy là chạy hết tốc lực nhưng vẫn chậm hơn nó một bước, mặt nhăn như khỉ. Anh mở cửa nhưng nó khóa mất rồi. Chị ong vào nhà còn mình thì bị nhốt bên ngoài, không có đường nào vào nhà ngoài cái lỗ chó. Bin đành ra hiệu cho chú chó trợ giúp, có điều chú chó đang mệt nên không nhúc nhích. May có con mồm lèo nhà ai đi lạc. Bin bắt lại dụ cho anh cẩu tấn công chạy ra, nhưng khổ lắm các bác ạ, cửa lỗ chó đóng lại nhanh như một cơn gió. Không sao, Bin cướp cái vòng cảm ứng đeo vào cổ, tấm kính kéo lên nhưng rồi hạ xuống ngang lưng. Bin ngáo vì thế mà mắc kẹt trước đống sản phẩm. Con mồm lèo vòng trở lại, mang theo chú chó với khóe miệng súng răng. Cú đớp vào mông khiến Bin cắm đầu về phía trước, úp mặt vào bãi xít. Nó thơm mà nó thơm muốn ói làm sao ấy. Giờ thì không thể khoan nhượng được nữa. Bin cầm vợt quyết đập chết chị ong, phan nó vào bình xong. Bin lấy máy đánh trứng khuấy động không khí. Ấy vậy mà con ong vẫn đủ sức bay ra mới tài. Khuấy tới khuấy lui làm hỏng luôn bộ chuông gió 8 tỏi. Thôi xong lại thêm một món nữa lên đường với Mr Bean. Cái này không thể trách số anh nhọ được rồi. Chị ong chui vào ống khói, anh Bin không ngần ngại chui theo. Đang đà gây cấn, thì cha nội nào bấm chuông làm Bin giật mình ngã dập cả mông, lấm la lấm lét như thằng ăn trộm. Mr Bean hốt hoảng khi nhìn thấy anh cảnh sát hôm trước. Bin nhìn thấy trong gương tàn tạ quá nhỉ. Anh liền nhảy chiếc áo lông của chủ khoát vào tiếp khách. Viên cảnh sát đến báo chủ nhà có trộm, mà nhìn bộ dạng của Bin ngáo, anh nghĩ chính là thằng này rồi. Vừa giải quyết xong rắc rối thì nóc nhà gọi điện tới. Một câu trước câu sau đã nhắc anh, thôi ám ảnh bởi những thứ nhỏ nhặt đi mà sống. Điều quan trọng là cô ấy muốn anh tập trung tâm trí cho con gái, nhớ đừng phá hỏng kỳ nghỉ một lần nữa, bởi khó khăn lắm cô mới sắp lại được lịch. Mr Bean giả vờ bộ mặt thành khẩn rồi chạy lên lầu. Bin tò mò trong phòng ngủ của người giàu có gì, trông có cái nhà tắm xịn sò. Bin nhảy vào tắm tắt cho thơm tho, đi tắm mà cũng vất vả. Bao nhiêu là nút, ấn bừa một phát đèn nháy sáng quẩy sập sình, nước bắn thẳng vào mặt, vừa tắm vừa nghe nhạc chill chill thì còn gì bằng. Đang phê pha như lên đồng thì chị ong lại mò tới, rồi cáu tiết anh dùng vòi nước bắn mẹ vào người nó. Sau đó vội vã chạy theo vết nước trên sàn tìm kiếm. Bây giờ tao thấy mày rồi con ong chết tiệt. Anh dùng máy sấy bật hết công năng thổi tóc váy chị ong, nhưng cũng nhờ vậy cánh chị ong cũng được hong khô. Nó đã có thể bay khỏi mặt đất. Anh cầm giày của nữ chủ nhà đập liên tục, nhưng giày đế nhọn nên quá khó để trúng mục tiêu. Chị ong bay xuống nhà, Bin ngáo lập tức đuổi theo. Rình một hồi Bin cũng thành công nhốt nó vào chiếc piano. Sau khi bấm vài tiếng mà chú ong né được, anh bật bài Baby Shark Du Du lên làm chị ong chóng mặt chơi, khiến chiếc ong vô cùng vất vả tránh né. Thấy thời gian đã đủ, Bin ngáo dừng nhạc ghé mắt quan sát. Ong bay ra, Bin ngáo vội vã khiến cánh tay bị dập đau điếng người. Nó chuyển hướng vào một cái lỗ trên tường cố thủ. Bin ngáo mang máy hút bụi tới. Lần này thì tóm được mày rồi nhé con trai. Không còn sự nhân từ nữa, anh đập xuống không kiểm soát, chỉ mong giết chết con ong chết tiệt. Tối đến Mr Bean đốt lửa trại, mang cái túi nướng lên cho chắc cú. Mr Bean còn tụng kinh nghiệm Phật siêu độ cho chị ong tội nghiệp, gán bỏ đi mà làm người nhé. Anh không thể ngờ rằng chị ong vẫn an toàn. Nó vừa bỏ ra khỏi ống hút bụi, cảm giác thoải mái vô cùng. Bin ngáo vào nhà dọn dẹp nhà cửa, khắc phục mọi hậu quả, sau đó thoải mái lên giường đi ngủ.
Đám trộm mà viên cảnh sát thông báo hôm trước nay mới ghé thăm, bọn chúng ngắt hệ thống an ninh, trong khi Bin Ngáo mãi lo nói chuyện với con gái. Từ phòng khách ba tên chia nhau tìm những thứ có giá trị. Bin Ngáo nghe động mới tỉnh giấc, nhưng anh lại bận chiến đấu tiếp với con ong, thay vì đi xem xét tình hình. Anh da đen thì đúng ngay đi ăn trộm không xem ngày. Đồ quý ngay trước mắt mà cái nào cái nấy cũng lạ lắm à nhe. Tượng thì méo đầu, tranh thì rách, chuông gió mà lắp hộp đĩa DVD, chúng còn phát ra âm thanh chân thực hơn cả hàng diêu. Đám trộm bị tiếng kêu oai oái của Bin làm giật mình. Bin Ngáo tức giận cầm cây thông cống lên tiếng tìm con ong. Ta biết ngươi ở đó, đừng có trốn nữa. Đám cướp nghe mà sợ hết cả hồn, nép sau ghế nín thở. Nhân lúc Bin Ngáo không chú ý, bọn họ mới rút sang phòng khách, định đánh bài chuồng thì gã quản gia đã về phòng kích hoạt khóa cửa. Sáng sớm hôm nay viên cảnh sát lại đến hỏi thông tin. Họ lần theo chiếc xe của đám cướp và thấy nó đổ rất gần đây. Thế nhưng Mr. Bean khai không thấy gì cả. Nhóm cướp hiếu kỳ ra cửa hóng chuyện, thế là cả ba bị nhấc cổ về đồn, còn khuyến mãi thêm khóa học thầy huấn để nhớ cho kỹ. Không làm mà cũng có ăn thì ăn cái gì? Anh quản gia thì ngơ ngác chẳng hiểu cái quái gì đang diễn ra. Làm sao bọn chúng lại xuất hiện ở đây được chứ? Thế nhưng chuyện đó chẳng quan trọng bằng con ong. Mr. Bean quay lại với chiến dịch, anh kỳ công làm một cái bẫy. Trước khi chú ong bay vào thì con chó đã có mặt trước, bình xịt con trùng đã được kết nối sẵn. Mr. Bean dẫm chân cho đến khi không còn giọt nào, hé cánh cửa vui mừng khi thấy con ong nằm trên đĩa. Nhưng anh lại méo mỏ với chú chó nằm dưới đất. Thế méo nào chị chủ lại canh ngay lúc này gọi về. Cảnh sát báo có trộm đột nhập vào nhà. Cô rất lo cho cún cưng nên đòi nhìn thấy nó bằng được. Mr. Bean rơi vào thế bí bèn dùng bài mạng lắc lần 2, sau đó bế con chó ra, hết quạt rồi hét vào tai mà nó vẫn bất tỉnh nhân sự. Nóc nhà gọi đến nhưng trong lúc bận, Mr. Bean liền tắt máy. Anh bế chú chó vào lòng, kết nối với chị chủ. Được vài câu anh ấy liền ném cấp cớt cái mục xuống sàn, làm ra vẻ nó đuổi theo con mèo ra ngoài. Tình hình cấp bách lắm rồi. Mr. Bean vội vã tắt máy, rồi bế cấp cớt đến phòng khám thú y, xuống ga ra tìm đại chiếc xe nào có thể dùng. Chợt nhớ quên áo khoác, anh vội chạy lên nhà. Vừa đúng lúc con ong tỉnh lại, do vẫn còn choáng nên nó rơi luôn vào túi của Bin Ngáo. Mr. Bean vô tư lấy chiếc áo mà không hề biết gì. Anh ấy lên xe và nhấn chân ga, dặn phòng khám 5 phút nữa có mặt rồi lao ra đường lớn. Xe quảng cáo 2 triệu bằng Anh mà chạy như hạch, cứ giật lên giật xuống sốc còn hơn cưỡi ngựa. Tiếng vo ve đâu đây? Mr. Bean trợn tròn mắt khi chị ong đang đậu trên cần số, quên mất đang tham gia giao thông. Anh dùng mọi sự tập trung vào con côn trùng chết tiệt, xém tí là tông ngay vào xe đối diện. Với giạt rào tay lái lụa từ vụ trước, anh Bin tự tin vừa bắt ong vừa lái xe, vì vậy mà va chạm đã xảy ra. Xe rụng càn, Bin thông minh quay lại nhặt, bỏ nó vào cabin rồi đánh lái đến bác sĩ. May mà anh cẩu không sao, chỉ bị phê thuốc nhẹ nên khám một chút bác sĩ cho về rồi. Mr. Bean ngay lập tức xuống tìm con ong tính sổ. Anh lấy cái phễu định bắt nó lại nhưng không thấy đâu. Bin đành mang xả bên cạnh chiếc xe tan nát, ghé sát tai nghe từng chuyển động, nghe tới nghe lui, nghe trái nghe phải, nghe từ Cà Mau lên tận Hà Giang. Xác định vị trí ngay lập tức lôi máy cắt ra. Thế nhưng vừa thấy ánh sáng con ong lại bay vút ra ngoài. Lúc này Mr. Bean mới nhận ra những điều mình làm kinh khủng đến mức nào. Anh ngồi bệt xuống run lên và bật khóc. Con ong quay trở lại bám lên đùi trấn an. Bin Ngáo cầm cây sắt quật hết lực muốn vỡ cả đầu gối. Anh đau đến mức từ bỏ luôn việc báo thù. Nhưng cây muốn lặng mà gió chẳng ngừng, ong ta bay tận cửa phòng tiếp tục trêu ngươi. Bin Ngáo lên mạng tìm kiếm từ khóa ong đơn độc. Sau khi biết con đực đến thời kỳ nhất định sẽ bị đuổi ra khỏi tổ, không nhà, không bạn bè và hoàn toàn đơn độc, tưởng đâu anh Bin sẽ đồng cảm với con vật, nhưng không, anh chỉ dựa vào đó tìm cách tiêu diệt, làm cái tổ rất to và đẹp, hái hoa hái trang trí các thứ, mật ngọt hương thơm đủ cả. Bố trí xong xuôi, Bin Ngáo mở toang cánh cửa núp trong bụi cây quan sát, thấy con ong đến gần liền kích điện khiến con ong nổ tan tành. Hai vợ chồng Nina thấy lo lắng nên bút vé máy bay bay về nhà. Vừa về đến cổng mà méo hiểu cái gì vừa bay lên trời trong sân nhà mình. Mr. Bean thì tức sôi máu mất thôi, con ong vẫn bay khỏe mạnh. Chú chó thấy tiếng động vội chạy ra, áp dụng định luật Newton và kịch bản thì cái tổ đó sẽ rơi trúng đầu nó. Mr. Bean đưa ống nhòm theo con ong, anh hét lên với sự tức giận tột cùng. Ở một diễn biến khác, hai vợ chồng nhà chủ đã về tới, con xe cổ tự nhùi ra khỏi gara và bốc cháy sau cú va chạm. Nghe tiếng kêu gào thảm thiết, hai vợ chồng bước vào nhà thì còn kinh hoàng hơn nữa. Ôi rồi ôi luôn, cả căn nhà bốc cháy dữ dội. Mr. Bean phát điên rồi, dùng cả bình xịt lửa quyết sống mái với con côn trùng. Cái kết cho anh Ngáo là một vé lên hầu tòa, với xương là 14 cái tội. Tòa tuyên án với mức phạt cao nhất cho anh, một suất enjoy nhà đá 3 năm. Hai vợ chồng anh chủ nhà nhận được khoảng bồi thường 9 triệu bảng. Nó chẳng thấm vào đâu so với mất mát của gia đình. Nháy cái đã được 3 tháng. Anh Ngáo vẫn chưa làm quen được với trại giam, cắt lát bánh mì mà gãy cả dao. Thế rồi hóng được câu chuyện của tù nhân bàn bên, đó chính là tên trộm số nhọ đột nhập vào nhà hai vợ chồng chị chủ. Thì ra bọn họ được anh ta thuê để lừa tiền bảo hiểm.
Mr Bean lập tức báo vụ việc với viên cảnh sát, thế là Zidane bị bắt ngay trong đêm. Với thành tích bắt được tên lừa đảo vô liêm sỉ, anh được hoàng gia miễn tội thả tự do. Z chở con gái đến đón bố. Mr Bean vừa được hãng bảo hiểm chi trả số tiền 5.000 bảng và cảnh sát trao tặng anh hùng địa phương. Số tiền đã đủ cho chuyến dã ngoại cùng gia đình. Tiếng vo ve bên tai, con ong đậu xuống miếng bánh. Bean ngáo định đập cho nó cái, nhưng nghĩ lại thôi, anh véo một mẫu đặt sang ghế bên cạnh. Lần này anh ngáo không thèm đuổi nó nữa, mà là phan chết mợ nó luôn, mục đích dụ nó san cho dễ bề ra tay. Đúng là thánh niên đãi kẻ khủ khở, ca này các cụ chắc phải gánh còng lưng. Tác hại của việc để ý vặt đấy anh em ạ, cũng là sống nên nghĩ thoáng ra. Cứ chuyện bé xé ra to như thế này thì dở lắm, đến lúc nhìn lại thì bao điều bị hủy hoại bởi nó. Thôi cứ học cách buông bỏ, không chấp nhặt cho đời nó tươi. Cuối phim chỉ tội mỗi con chó là bị ngủ oan mà thôi. Bean đại chiến ong bắp cày mà toàn thấy anh cẩu bị liên lụy, mướn quản gia trông coi nhà, mà gặp Mr Bean thì thôi nghỉ khỏe, đi chơi gì tầm này nữa, ở nhà cho lành. Kẻo đi vài hôm về nhà chắc lúc đó chỉ còn mỗi cái nịt mà thôi. Kinh nghiệm xương máu gặp anh Ngáo là né cho lành, để bị lây cái nhọ của anh Ngáo thì khổ. Rất cảm ơn các bạn đã ủng hộ review phim hay để kênh có thể phát triển như ngày hôm nay. Nếu thấy hay hãy cho mình một like, cùng với một bình luận cảm nhận về bộ phim này nhé. Đặc biệt là hãy đăng ký kênh để theo dõi những tóm tắt phim mới nhất của mình. Hẹn gặp lại các bạn thân yêu.